Kênh Alo Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ chia sẻ cái cách mà mình làm bánh đúc mặn nè. Bột thì mềm mại và mình ăn 2 ngày vẫn ngon luôn á. Bánh có kết hợp với nước cốt dừa, béo và thơm. Bột thì mềm mềm, ăn cùng với rau nè. Mình có cho thêm nhân, tôm, thịt, ngon và đậm đà lắm. Bây giờ thì mời các bạn mình cùng xem video để biết cách làm nha. Đầu tiên thì mình chuẩn bị 200g bột gạo lọc á. Các bạn dùng loại mịn cũng được. 50g bột năng, thêm muỗng cà phê muối nữa nha, cho cái lớp bột của mình nó ngon. Rồi bây giờ pha bột ha, mình cho hết 200 bột gạo nè, 50g bột năng là 250g, thêm muối vô. Và cái lượng bột này thì mình sẽ dùng 500ml nước nha, các bạn sẽ cho nước vô. Rồi bây giờ mình sẽ trộn đều lên. Bột gạo lọc thì cái bánh của mình nó sẽ có cái độ dai dai, còn nếu mà không có thì mình dùng tinh bột gạo loại mịn cũng không sao. Sẽ rây nó lại để cho nó sạch hơn á. Cái bột gạo lọc này thì nó hơi dơ, cũng như là mình rây cho bột nó mịn nữa. Rồi bây giờ các bạn rây trở lại cái thau ha, để mình cho trong cái không gian cái thau cho nó rộng rộng á. Cho lấy hết cái tinh bột ở bên dưới luôn, mình không có bỏ nha. Rồi bây giờ vậy là được rồi đó, nó sạch rồi. Cái phần bột này mình trộn với nước là 500ml trước, xong bây giờ mình sẽ cho tiếp nước cốt dừa. Nước cốt dừa ở đây mình dùng là 300ml nước cốt dừa ép ra từ 300g dừa khô nạo. Trộn đều lên. Còn nếu mà các bạn dắt nó hơi nhiều thì các bạn có thể dùng hoàn toàn bằng nước cốt dừa không. Rồi mình để yên nửa tiếng cho bột nghỉ. Tiếp theo mình chuẩn bị cái củ sắn gọt sạch vỏ, nửa cái củ cải đỏ, nửa cái củ hành tây trắng. Bên đây thì mình có thịt xay nha, khoảng nửa chén á. Tôm khô ngâm nước cho nó nở mềm ra thì nó sẽ thơm ngon. Hành lá nè, ít ngò nữa. Xắt củ sắn trước ha, mình sẽ xắt lát mỏng mỏng ra. Xắt cho nó mỏng thì nó đều phần nhân nó ăn ngon. Rồi cũng xắt sợi lại. Củ sắn thì trong các loại nhân mình cho vào nó ngọt lắm. Sẽ xắt hạt lựu nhỏ nhỏ lại cho nó đều nhau. Rồi xong rồi cái mình để qua bên. Cà rốt mình cũng làm tương tự, rồi cái mình xắt lại hạt lựu nhỏ nhỏ cho nó đều. Củ hành tây này cái củ cũng hơi lớn nên mình dùng nửa củ, còn nếu các bạn dùng củ nhỏ thì dùng nguyên củ luôn. Mình thái nó vậy cho nó nhanh. Rồi cũng xắt hạt lựu lại luôn ha. Hành lá và ngò thì xắt nhỏ nhỏ ra, một chút nữa mình nêm vào nhân. Trước hết thì cho củ hành tây vô xào với 2 muỗng canh dầu. Xào cho cái củ hành này nó dậy mùi thơm thì mình sẽ cho thịt vô mình xào với lửa lớn nha, để cho phần thịt của mình nó săn lên á, nó không có bị ra nước nè, nó sẽ tơi rời nữa. Phần thịt vậy là được rồi, các bạn sẽ cho tiếp củ vô ha, củ sắn và cà rốt xắt hạt lựu nè. Xào phần nhân này thì không có khó. Nếu các bạn thích cho nó chín thì mình xào hơi lâu một chút, còn thích giòn giòn thì mình xào một chút thôi. Rồi mình cho tôm khô vô luôn. Cũng xóc đều lên. Phần tôm khô này mình ngâm nước trước thì mình xào vô nó mềm và nó thơm. Nêm vào trong này muỗng canh đường, muỗng canh hạt nêm, thêm chút xíu muối, muỗng canh dầu hào. Rồi đảo tất cả gia vị lên, cho gia vị nó thấm đều vô. Cuối cùng là mình sẽ cho vô một ít tiêu xay. Mình xào 9/4 thôi thì nó sẽ có cái độ giòn và nó giữ được cái độ ngọt ngon. Các bạn để lửa lớn thì nó không có ra nước đâu. Xong rồi mình hãy cho hành ngò vô cuối cùng, rồi cái mình tắt bếp luôn để qua bên. Để làm phần bột thì mình nấu ở đây nồi nước sôi. Các bạn sẽ để nguyên cái thau bột lên nha. Mình làm vậy khỏi cần phải khuấy trùng nè, mà làm vậy dễ lắm các bạn. Để lửa nhỏ từ từ thôi, cái mình khuấy đều vậy nè. Bột của mình hồi nữa nó sẽ đặc lại nó sệt sệt. Đây là cái bước mà mình khỏi cần khuấy trùng, mà mình giúp cho bột nó không có bị lắng ở dưới đáy, cho vào trong khuôn hấp bánh nó đều hơn. Rồi bây giờ nó sệt rồi ha, mình khuấy chút xíu nước ở dưới nó sôi nó đụng vô trong cái thau thì làm cho cái thau của mình nó nóng, bột nó sẽ sệt lại. Rồi vậy là được rồi ha, mình sẽ nhắc ra khỏi cái nồi nước sôi.
Làm cái này mình thấy khỏe hơn và không có bị ốc trâu nữa. Mình chuẩn bị ở đây là những cái khuôn silicon, thoa sơn, lớp dầu. Còn không có khuôn này thì các bạn dùng khuôn nhôm cũng được. Mình thoa dầu xong thì sẽ gót bột vô luôn. Đây là cái khuôn chống dính á, cho nên là không có cần phải hấp khuôn nóng trước. Còn nếu các bạn dùng cái chén hay là cái khuôn nhôm á, thì mình cho lên trên cái nồi nước mình hấp cho nó nóng trước nha. Rồi cái hãy cho bột vô. Vậy á, thì bánh không có bị dính vô khuôn. Sẽ gót cho nó đầy khuôn luôn ha. Khuôn này á, là khoảng 80g á. Chất hết vô trong cái nồi. Thì bắt sẵn nồi nước sôi ha. Mình hấp cái gì mình bắt sẵn nồi nước sôi, dễ tính thời gian. Nước đã sôi thì mình hấp 15 phút với lửa vừa thôi là bánh nó chín nè. Đủ thời gian á, là bánh chín. Bây giờ các bạn sẽ có thể kiểm tra. Mình thấy cái lớp bột nó trong và mình xăm vào giữa khuôn á, dở lên không có thấy bột ướt là nó chín. Lấy bánh ra thì chờ cho nó nguội chút là mình lấy ra khỏi khuôn được rồi. Bánh cái lớp mịn màng ha. Khuôn này thì nó không có dính, mình làm nó dễ lắm. Đó, nhìn cái bánh rất là ngon luôn ha. Lớp bột á, thì nó mịn và nó láng nè. Cầm lên nó có cái độ mềm. Thường á, cái bánh đúc mặn thì các bạn làm bột á, nó phải mềm mại ăn nó mới ngon nha. Còn bột mà quá cứng là ăn không có ngon. Mình sắp ra hết rồi cái có thể cho nhân lên trên để ăn cùng. Hoặc là mình cho trực tiếp vào trong dĩa rồi cái các bạn cho nhân lên cũng được nữa. Trang trí lên cho nó đẹp mắt. Thêm chút xíu rau thơm nữa nè. Cái bánh này thì các bạn có thể kết hợp với giá trụng nè. Rồi cái mình là sắc thêm một ít rau thơm, sắc nhỏ nhỏ ra. Rồi cái thêm dưa leo. Rồi cái làm chén nước mắm chua ngọt ha. Nước mắm thì mình có công thức nhiều lắm cho nên là thường ăn bánh á, các bạn làm đừng có mặn quá, ngọt ngọt. Chua chua ngọt ngọt ăn nó sẽ điều cái vị bánh hơn. Ngon quá nè. Lớp bột thì nó mềm, bên trong nó rất là mịn luôn. Thì các bạn cứ để yên trong cái khuôn nha. Mình hấp xong mình để qua ngày hôm sau ăn vẫn ngon luôn. Khi nào ăn thì hãy cho nhân vô. Còn nếu các bạn cho nhân vô thì sợ nó bị hôi á. Chan nước mắm lên cho nó ướt ướt thì ăn nó mới hấp dẫn. Wow, một cái bánh nè. Làm cái này các bạn khỏi cần nấu cơm mà mình ăn vẫn no bụng luôn á. Ngon lắm các bạn. Bột thì nó béo nước cốt dừa nè. Mình làm bằng cái nước cốt dừa ép nguyên chất cho nên là rất là béo. Còn các bạn dắt thì có thể dùng cái nước dảo mình thay cái nước lọc luôn, khỏi cho nước lọc. Ngon hấp dẫn. Mà làm công thức này mình thấy rất là dễ luôn. Các bạn cũng có thể áp dụng cái cách này làm cái khuôn lớn để mình làm bán luôn ha. Đến đây thì cảm ơn các bạn nha đã theo dõi ủng hộ kênh của mình. Vui lòng đăng ký kênh nếu chưa đăng ký kênh để nhận các video mỗi ngày miễn phí xem kênh ủng hộ mình nha. Xin chào và hẹn gặp lại ở video tiếp theo.